But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon him, and by his wounds we are healed. We all, like sheep, have gone astray, each of us has turned to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Nhưng Ngài đã vì tội lỗi của chúng ta mà bị vết, vì gian ác của chúng ta mà bị thương. Bởi sự trừng phạt Ngài chịu, chúng ta được bình an. Bởi lằn roi Ngài mang, chúng ta được lành bệnh. Chúng ta đều như chiên đi lạc, ai theo đường nấy. Thiên Chúa đã làm cho tội lỗi của tất cả chúng ta đều chất trên Ngài. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind.